Kiện đi sự kiện ở Muôn Phèn. Lúa nó ngã chầm bẹp luôn. Dưới cái bầu lúa ở trên gì vậy? Đó. Hai bà lúa nãy cắt sát nó đạp lúa rồi đó. Ông lúa ông mới vừa nhảy xuống để ông quăng hai bộ lúa ra, nó cản cái đầu nó cắt. Tiếp cái đá nó cắt chua thiệt luôn. Ở đây là xã Phú Thuận các bạn, ấp gì mà không biết. Rồi cái đường này đi ra đi xíu nữa ra tới Phú Hòa, giáp danh Phú Hòa. Ngoái rồi, mình cảm thấy là khỏe rồi. Thực tế đừng kinh nghiệm. Lòn cái không thì cái là mang lên xíu nữa rớt con đường nữa. Nãy nó rớt dữ hơn đó nữa, mình quay không kịp. Cái đám này không có chuột chú, chuột đi đâu hết rồi. Chú cũng đi bắt chuột. Chuột mà nó canh chui vô cái giường đó. Chú không vô đứng đó. Chạy ra nãy giờ. Cắt là quay ngang. Cái máy cũng được. Máy xa 205. Cá nó chạy mì đuối dưới kia.
ở trên đây nè, cắt cùi đây chứ. Đó anh gửi cho các bạn về máy cắt luôn thầy để người ta trên này 2 cây luôn tập tập qua chỗ này. Tủ quấn xích nữa hả? Sao vậy? Mới vừa quấn xích nãy đó. Gặp sự cố gì đó. Nãy kia nghe kia có bạc. Cái gì đó. Bị gì nữa? Xéo xẹo vậy. Đúng rồi. Thôi chờ dắt vô. Rơm một tươi giác nặng thấy mẹ luôn, giác cống giống luôn.